Có bao giờ bạn tự hỏi, giữa cuộc sống xô bồ, hối hả như hiện nay, liệu còn có ai sống thật sự giản dị, buông bỏ mọi cám dỗ để tìm về sự thanh tịnh trong tâm hồn? Thầy Thích Minh Tuệ chính là một hình mẫu như thế, một vị chân tu thực hành lối sống khổ hạnh, ẩn dật, nhưng lại mang đến nguồn cảm hứng sâu sắc cho hàng ngàn người. Thầy không chọn con đường nổi bật, không tìm kiếm sự chú ý, nhưng chính sự thầm lặng và chánh niệm trong từng hành động của thầy đã khiến nhiều người kính phục. Bạn có biết rằng thầy đang thực hành 13 hạnh đầu đà, những giới hạnh cao quý mà ngay cả Đức Phật cũng từng thực hành để đạt được giác ngộ? Vậy 13 hạnh đầu đà này là gì, và tại sao chúng lại khó thực hiện đến như vậy? Hơn thế nữa, lối sống của thầy còn ẩn chứa những bài học vô giá, không chỉ dành cho người tu tập mà còn cho tất cả chúng ta, những người đang tìm kiếm sự bình yên giữa những bon chen của cuộc đời. Bạn sẽ ngạc nhiên khi biết rằng thầy khuyên mọi người đừng tụ tập đông quanh mình. Vì sao một vị chân tu lại khéo léo từ chối những sự ngưỡng mộ ấy? Tất cả những điều này sẽ được phân tích kỹ hơn trong video hôm nay. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện về thầy Minh Tuệ có thể giúp bạn tìm lại sự cân bằng trong cuộc sống, hãy nhấn like, chia sẻ video và đăng ký kênh Sống Vui Mỗi Ngày để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung giá trị nào. Hãy cùng khám phá hành trình sống và tu tập của một người thật sự sống vì đạo, vì chân lý, để qua đó chúng ta tìm thấy con đường đúng đắn hơn cho chính mình. Hãy cùng tôi đi tiếp phần sau để hiểu rõ hơn về 13 hạnh đầu đà mà thầy đang thực hành và những bài học ý nghĩa từ cuộc đời thầy. Thầy Thích Minh Tuệ không chỉ là một người tu hành bình thường, mà thầy còn chọn thực hành 13 hạnh đầu đà, một trong những nếp sống nghiêm khắc và thanh cao nhất của Phật giáo. Đây là những giới hạnh mà Đức Phật đã thiết lập, giúp người tu hành đạt được sự giải thoát khỏi tham, sân, si. Tuy nhiên, để thực hiện trọn vẹn những hạnh này, cần có ý chí kiên định và sự dấn thân lớn lao. Dưới đây là 13 hạnh đầu đà và những thử thách mà thầy Thích Minh Tuệ đã và đang trải qua khi thực hành. Đầu tiên, mặc y phấn tảo có nghĩa là nhặt y từ rác. Ý nghĩa, người tu chỉ mặc y phục từ vải vụn, rách nát, tự nhặt về và khâu lại. Đây là biểu tượng của sự khiêm tốn và từ bỏ dục vọng. Thầy phải tự nhặt từng mảnh vải giữa thiên nhiên, dưới nắng mưa, và kiên trì khâu vá từng đường chỉ. Điều này không chỉ đòi hỏi kỹ năng mà còn là một bài học về sự nhẫn nhục. Thứ hai là chỉ có 3 y. Ý nghĩa, giữ đúng 3 y, y ngoài, y trong và y tắm, không sở hữu thêm bất kỳ trang phục nào khác, dù mùa đông giá lạnh hay mùa hè oi bức. Trong điều kiện khí hậu khắc nghiệt, việc chỉ có 3 y khiến thầy phải đối mặt với cái lạnh buốt giá hoặc cái nóng cháy da, nhưng đó là cách để tôi luyện tâm từ bi. Thứ ba là đi khất thực. Ý nghĩa, sống nhờ vào việc khất thực, không tích trữ đồ ăn, mỗi ngày chỉ nhận vừa đủ cho một bữa. Việc khất thực không chỉ là một thử thách về thể lực khi đi bộ đường dài mỗi ngày, mà còn là sự nhẫn nhịn khi gặp ánh mắt hiếu kỳ hoặc lời lẽ không thiện ý từ người xung quanh. Thứ 4 là ăn một bữa một ngày. Ý nghĩa, chỉ ăn duy nhất một bữa trước giờ ngọ, trưa, không dùng thêm thực phẩm hay đồ uống có chất bổ dưỡng vào các thời điểm khác trong ngày. Với một bữa ăn giản dị từ khất thực, thầy phải đảm bảo sức khỏe để tiếp tục hành trình tu học và thiền định. Thứ 5 là ngủ ở gốc cây. Ý nghĩa, không ngủ trong nhà hay chỗ trú ẩn, mà chọn gốc cây làm nơi nghỉ ngơi để giữ tâm tĩnh lặng. Vào mùa mưa hay những đêm đông giá rét, việc ngủ dưới gốc cây là một thử thách lớn đối với cơ thể và tinh thần. Thứ 6 là ngủ ngoài trời. Ý nghĩa, không cần mái che, chấp nhận đối mặt với sương gió, côn trùng và cả những nguy hiểm từ thiên nhiên. Điều này đòi hỏi thầy phải sống hòa hợp tuyệt đối với tự nhiên, nhưng cũng dễ đối mặt với bệnh tật và các nguy cơ sức khỏe. Thứ 7 là không bao giờ nằm khi ngủ. Ý nghĩa, chỉ ngồi hoặc dựa nhẹ khi nghỉ ngơi, nhằm duy trì sự tỉnh thức ngay cả trong giấc ngủ. Thiếu ngủ hay không đủ nghỉ ngơi khiến cơ thể mỏi mệt, nhưng đây là cách thầy rèn luyện tâm trí luôn chánh niệm. Thứ 8 là ăn bất kỳ thức ăn nào nhận được. Ý nghĩa, không phân biệt ngon hay dở, chỉ ăn những gì nhận được từ việc khất thực. Nhiều khi thức ăn không đảm bảo dinh dưỡng hoặc hợp khẩu vị, nhưng thầy vẫn chấp nhận với lòng biết ơn. Thứ 9 là sống nơi xa vắng. Ý nghĩa, chọn nơi vắng vẻ, xa lánh ồn ào để giữ tâm hồn thanh tịnh. Những nơi thầy ở thường thiếu thốn điều kiện sống cơ bản, đòi hỏi sự thích nghi mạnh mẽ. Thứ 10 là không lưu trữ thực phẩm.
Ý nghĩa, không giữ lại đồ ăn thừa, sống trọn vẹn với từng ngày hiện tại. Thầy luôn phải đối mặt với nguy cơ thiếu ăn, nhất là những ngày khất thực không thành công. 11 là không tích trữ vật dụng. Ý nghĩa, chỉ sử dụng những gì thật sự cần thiết, không sở hữu tài sản. Trong thế giới hiện đại, điều này đi ngược lại với sự tiện nghi và là một bài học lớn về buông bỏ. 12 là thực hành chánh niệm liên tục. Ý nghĩa, giữ tâm an tịnh và tỉnh thức trong mọi hành động, từng hơi thở, từng bước chân. Điều này đòi hỏi sự kỷ luật rất cao để không bị phân tâm bởi những lo lắng hay ham muốn đời thường. Cuối cùng là tránh xa các hội tụ đông người. Ý nghĩa, không tham gia vào những nơi náo nhiệt, giữ khoảng cách với đám đông. Thầy phải khéo léo từ chối sự ngưỡng mộ từ mọi người để tránh ảnh hưởng đến sự tu tập và giữ hình ảnh một chân tu thực thụ. Việc thực hành 13 hạnh đầu đà không chỉ là sự khổ hạnh đơn thuần, mà còn là cách thầy buông bỏ những chấp trước, không bị ràng buộc bởi vật chất hay danh vọng. Tuy nhiên, trong hành trình này, thầy phải đối mặt với những điều kiện khắc nghiệt của tự nhiên, sự hiểu lầm từ người đời, và cả sự hy sinh những tiện nghi tối thiểu mà chúng ta coi là hiển nhiên. Mỗi bước đi trên con đường này đều mang theo một bài học lớn lao, không chỉ cho bản thân thầy mà còn cho tất cả chúng ta. Hạnh phúc thực sự đến từ sự buông bỏ và sống hòa hợp với nhân quả. Ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đi sâu hơn vào những lời khuyên mà thầy dành cho mọi người và tại sao thầy khuyên tránh tụ tập đông người xung quanh thầy. Hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp tục hành trình khám phá câu chuyện đầy cảm hứng này. Con đường tu tập của thầy Thích Minh Tuệ là một hành trình khổ hạnh và tĩnh lặng, nơi thầy cần không gian để duy trì sự chánh niệm và tập trung hoàn toàn vào 13 hạnh đầu đà. Tuy nhiên, sự ngưỡng mộ và tò mò từ mọi người đôi khi vô tình trở thành rào cản đối với sự tu tập của một vị chân tu như thầy. Đầu tiên là sự tụ tập đông người sẽ là một rào cản đối với tâm tĩnh lặng. Thầy Minh Tuệ đã chọn lối sống giản dị và xa lánh sự ồn ào không phải vì muốn xa cách con người, mà để giữ tâm thanh tịnh và tập trung vào việc thực hành giáo pháp. Khi quá đông người tìm đến thầy với mục đích chiêm bái, đặt câu hỏi, hoặc đơn giản là vì sự hiếu kỳ, điều này có thể gây ra gián đoạn việc tu tập. Thời gian của thầy đáng ra dành cho thiền định, khất thực và thực hành 13 hạnh đầu đà có thể bị rút ngắn hoặc thay thế bởi việc tiếp xúc và trò chuyện. Tác động đến sức khỏe. Với lối sống khổ hạnh, sức khỏe của thầy phụ thuộc nhiều vào sự điều độ và nhịp sống bình yên. Sự tụ tập đông người dễ dẫn đến căng thẳng, mệt mỏi và thậm chí là bệnh tật. Ảnh hưởng tới không gian tu hành, thầy thường chọn những nơi vắng vẻ, hòa mình với thiên nhiên. Khi có đông người tụ tập, không gian này dễ bị phá vỡ, ảnh hưởng đến sự tĩnh lặng mà thầy cần để giữ vững tâm tu hành. Thứ hai, lời khuyên của thầy tĩnh lặng là đỉnh cao của sự tu tập. Trong những lời chia sẻ hiếm hoi, thầy Thích Minh Tuệ thường nhắc nhở chúng ta về tầm quan trọng của sự tĩnh lặng và chánh niệm trong đời sống. Hãy trở về với bản thân, thay vì tìm câu trả lời từ bên ngoài, hãy quay về nhìn lại chính mình. Mỗi người đều có Phật tánh trong tim. Khi tĩnh lặng, bạn sẽ nghe được tiếng nói của sự giác ngộ. Tránh làm phiền một vị chân tu, thầy khuyên rằng việc tụ tập đông người quanh một người tu hành không chỉ ảnh hưởng đến quá trình tu tập của họ mà còn gián tiếp tạo thêm nghiệp cho chính người tụ tập. Thầy dạy, nếu thực sự tôn kính một vị chân tu, hãy học và thực hành theo lời dạy của họ, thay vì tạo thêm gánh nặng cho họ. Hãy hướng sự ngưỡng mộ vào hành động thiện lành. Điều đáng quý không phải là bạn gặp được ai, mà là bạn sống đúng theo những điều mà người đó đại diện. Hãy dùng thời gian của mình để làm việc tốt, giúp đỡ người khác và thực hành buông bỏ. Thứ ba, sống theo gương thầy một cách kính trọng đích thực. Thầy Minh Tuệ không cần sự tán dương hay lễ bái. Những điều thầy đang làm là để giữ gìn giáo pháp và chứng minh rằng con đường của Đức Phật vẫn có thể được thực hành trong thời đại này. Hãy học từ sự giản dị của thầy, thay vì tìm đến để chiêm ngưỡng. Hãy tự nhắc nhở bản thân về giá trị của sự buông bỏ và lối sống tiết chế. Giữ khoảng cách, nhưng không xa cách. Điều quan trọng là giữ khoảng cách vật lý để không làm phiền thầy, nhưng vẫn có thể gần gũi với giáo pháp thông qua việc thực hành và suy ngẫm về những gì thầy đang truyền tải. Thứ 4. Một bài học về sự khiêm tốn và tự lực. Cuộc đời và nếp sống của thầy Minh Tuệ dạy chúng ta một bài học sâu sắc. Hãy sống tự lực, khiêm tốn và hòa hợp với thiên nhiên.
Đức Phật đã dạy rằng sự giải thoát không nằm ở việc bám víu vào những hình tướng bên ngoài, mà nằm ở việc tự mình tu tập và đạt được sự giác ngộ. Khi bạn thực sự muốn tôn kính một vị chân tu, cách tốt nhất không phải là tụ tập đông người quanh họ, mà là học theo tấm gương của họ để sống một cuộc đời có ý nghĩa và an lạc hơn. Hãy nhớ rằng mỗi sự chia sẻ, mỗi hành động nhỏ của bạn có thể lan tỏa giá trị của những bài học quý giá này đến nhiều người hơn. Thầy Thích Minh Tuệ không chỉ là một biểu tượng của sự khổ hạnh và kiên định trong Phật Pháp mà còn là nguồn cảm hứng sống đầy ý nghĩa cho tất cả chúng ta. Cuộc đời và hành trình tu tập của thầy chứa đựng những bài học sâu sắc mà nếu áp dụng, chúng ta có thể cải thiện không chỉ bản thân mà cả cách chúng ta sống và đối xử với thế giới xung quanh. Hạnh đầu đà của thầy nhấn mạnh tinh thần từ bỏ những ràng buộc vật chất, cảm xúc và cả những tiện nghi trong cuộc sống thường ngày. Đây không chỉ là sự buông bỏ về vật chất mà còn là sự giải thoát khỏi những gánh nặng tâm lý. Thầy dạy rằng khi buông bỏ, con người sẽ không còn bị chi phối bởi lòng tham, sân giận và si mê. Chỉ khi tâm không còn vướng bận, chúng ta mới có thể nhìn nhận cuộc sống một cách rõ ràng và an lạc. Dù không sống đời xuất gia, chúng ta vẫn có thể áp dụng bài học này bằng cách giảm thiểu sự phụ thuộc vào vật chất, tập trung vào những giá trị tinh thần và dành thời gian để kết nối sâu sắc với chính mình. Hành trình tu tập của thầy Minh Tuệ đòi hỏi sự kiên trì phi thường. 13 hạnh đầu đà không chỉ khắc nghiệt mà còn thử thách giới hạn của sức chịu đựng cả về thể chất lẫn tinh thần. Thầy là minh chứng sống cho việc nếu có niềm tin mạnh mẽ vào mục tiêu, chúng ta có thể vượt qua mọi khó khăn. Cuộc sống thường ngày cũng không thiếu thử thách, nhưng thay vì chùn bước, hãy học từ thầy cách giữ vững niềm tin và tiến lên. Những khó khăn chỉ là cơ hội để chúng ta phát triển và trưởng thành. Thầy chọn sống trong những nơi hẻo lánh, hòa mình với thiên nhiên, xa rời sự ồn ào của thế giới. Sự tĩnh lặng ấy không chỉ là không gian mà còn là trạng thái của tâm. Trong sự tĩnh lặng, chúng ta mới có thể lắng nghe chính mình và đạt được sự thấu hiểu sâu sắc. Thầy thường nói, sự giác ngộ chỉ đến khi tâm bạn đủ lặng để nghe tiếng nói của sự thật. Hãy dành ít nhất vài phút mỗi ngày để ngồi yên, không làm gì cả, chỉ hít thở và cảm nhận. Những khoảnh khắc ấy có thể mang lại sự bình yên sâu sắc và giúp bạn kết nối lại với bản thân. Mặc dù sống tách biệt, thầy không xa cách với chúng sinh. Thầy luôn khuyến khích mọi người thực hành lòng từ bi, không chỉ đối với người khác mà còn với chính mình. Thầy dạy rằng mỗi hành động nhỏ như không làm tổn thương ai, không sát sinh, hay giúp đỡ người khó khăn đều mang lại phước lành và sự thanh thản cho tâm hồn. Nhiều người dễ dàng tha thứ cho người khác nhưng lại khắc nghiệt với chính mình. Thầy khuyên rằng để thực sự bình yên, hãy bắt đầu bằng việc tha thứ và yêu thương bản thân. Một trong những phẩm chất đáng quý nhất của thầy Minh Tuệ là sự khiêm nhường. Dù được nhiều người kính trọng, thầy luôn giữ thái độ giản dị và nhắc nhở mọi người không nên coi mình là trung tâm. Thầy dạy rằng sự cao quý không nằm ở danh vọng hay quyền lực, mà ở cách chúng ta sống và đối xử với người khác bằng sự khiêm nhường và chân thành. Học từ thầy Minh Tuệ không chỉ là nghe câu chuyện của thầy mà còn là hành động để mang lại sự thay đổi tích cực trong cuộc sống. Thầy từng nói, hãy sống một đời giản dị, để thấy những điều giản dị nhất mới là quý giá nhất. Hãy tự mình bước đi trên con đường giác ngộ, vì không ai có thể đi thay bạn. Những lời dạy ấy là kim chỉ nam để mỗi người chúng ta tìm thấy sự bình yên và ý nghĩa trong cuộc sống. Nếu bạn cảm thấy những bài học từ thầy Minh Tuệ có giá trị, hãy dành một chút thời gian để nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh. Hành động nhỏ này sẽ giúp lan tỏa thông điệp từ bi, giản dị và tĩnh lặng của thầy đến với nhiều người hơn. Hãy theo dõi tiếp các phần sau để khám phá thêm những giá trị sâu sắc từ hành trình của thầy Minh Tuệ. Một trong những giá trị cốt lõi trong cuộc đời tu tập của thầy Thích Minh Tuệ chính là lòng từ bi vô lượng. Dù sống đời khổ hạnh, thầy chưa từng khép lòng mình với chúng sinh. Trái lại, thầy luôn thể hiện sự đồng cảm và thương yêu vô điều kiện với mọi loài. Đây không chỉ là một phẩm chất đạo đức mà còn là bài học thiết thực cho tất cả chúng ta. Thầy luôn nhắc nhở, tất cả chúng sinh đều có quyền được sống và cảm nhận sự yêu thương. Thầy áp dụng từ bi trong từng hành động nhỏ, từ việc không sát sinh, bảo vệ môi trường tự nhiên, đến việc cầu nguyện cho những linh hồn đang chịu đau khổ. Thầy dạy rằng mỗi chúng sinh đều là một phần của vòng tuần hoàn nhân quả.
làm tổn thương bất kỳ sinh vật nào cũng đồng nghĩa với việc gieo mầm đau khổ cho chính mình trong tương lai. Chúng ta có thể học từ thầy bằng cách thực hành lòng từ bi trong cuộc sống thường ngày, bảo vệ động vật, sống xanh và giúp đỡ những người yếu thế trong xã hội. Một bài học quan trọng khác từ thầy là lòng từ bi không chỉ hướng ra ngoài mà còn cần quay về chính mình. Nhiều người thường trách móc, tự dằn vặt khi phạm lỗi, nhưng thầy khuyên rằng tha thứ cho chính mình không phải là yếu đuối, mà là bước đầu để giải thoát tâm hồn. Từ bi với bản thân giúp chúng ta vượt qua những tổn thương nội tâm, nhìn nhận lỗi lầm như cơ hội để trưởng thành và tập trung vào việc cải thiện chính mình. Một nụ cười, một lời động viên hay chỉ đơn giản là lắng nghe người khác khi họ cần là những cách thể hiện lòng từ bi mà ai cũng có thể làm được. Mỗi hành động tử tế không chỉ mang lại niềm vui cho người khác mà còn gieo hạt giống thiện lành cho tâm hồn bạn. Khi nhắc đến thầy Thích Minh Tuệ, không thể không nói đến đức tính khiêm tốn. Dù được nhiều người kính trọng và tìm đến để học hỏi, thầy luôn giữ một thái độ khiêm nhường và bình dị, xem mình như một phần nhỏ bé trong thế giới rộng lớn. Thầy không bao giờ nói quá về bản thân hay coi mình là trung tâm của sự chú ý. Thầy thường chia sẻ, người tu hành thực sự không cần danh tiếng, không cần tôn vinh. Chỉ cần sống đúng với đạo lý và bổn phận là đủ. Sự khiêm tốn giúp chúng ta tránh xa lòng kiêu ngạo và giữ cho tâm mình luôn bình thản. Học cách lắng nghe nhiều hơn, nói ít lại, và đặt mình vào vị trí của người khác là cách rèn luyện lòng khiêm tốn trong đời sống. Thầy tin rằng sự giản dị và chân thành sẽ tự động tạo ra ảnh hưởng sâu sắc mà không cần đến những lời hoa mỹ hay phô trương. Đây chính là lý do thầy chọn sống ẩn dật, tập trung vào tu tập thay vì tìm kiếm sự chú ý từ thế gian. Không chạy theo danh lợi, hãy nhớ rằng giá trị thực sự của con người không nằm ở những gì chúng ta sở hữu hay đạt được mà ở cách chúng ta đối xử với người khác. Trong một thế giới đầy cám dỗ, hãy như thầy Minh Tuệ sống đơn giản, giữ tâm an và luôn chân thành. Thầy Minh Tuệ dạy rằng, chỉ khi biết cúi mình trước cuộc đời, chúng ta mới thực sự hiểu được giá trị của lòng khiêm nhường. Hãy nhìn cuộc sống của thầy như một tấm gương sáng để soi dọi lại bản thân và học cách sống đúng với đạo lý. Hành trình tu tập của thầy Thích Minh Tuệ không chỉ là con đường của một vị chân tu mà còn là nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho tất cả chúng ta. Qua câu chuyện về 13 hạnh đầu đà, tinh thần từ bi vô lượng và lòng khiêm tốn của thầy, chúng ta thấy được rằng hạnh phúc và an lạc thật sự đến từ việc sống đơn giản, chân thành và biết yêu thương. Cái nhìn sâu sắc cho cuộc sống hiện đại. Cuộc đời thầy Minh Tuệ là minh chứng rõ ràng rằng, trong một thế giới đầy biến động, vẫn có những giá trị không bao giờ phai mờ, đó là lòng từ bi, sự khiêm nhường và tinh thần cống hiến. Những bài học từ thầy không chỉ dành cho người tu hành mà còn có thể áp dụng vào đời sống thường nhật của chúng ta. Hãy biết sống chậm lại để cảm nhận giá trị của từng khoảnh khắc. Hãy mở lòng để lan tỏa yêu thương và nhận lại những điều tốt đẹp. Hãy sống khiêm nhường để giữ tâm hồn thanh tịnh và hướng về những điều thiện lành. Chúng tôi vô cùng biết ơn bạn vì đã dành thời gian lắng nghe và cảm nhận câu chuyện về thầy Thích Minh Tuệ. Hy vọng rằng, qua video này, bạn đã tìm thấy nguồn động lực và cảm hứng để sống một cuộc đời ý nghĩa hơn. Sự quan tâm và ủng hộ của bạn chính là động lực để chúng tôi tiếp tục lan tỏa những giá trị tốt đẹp. Hãy cùng lan tỏa giá trị này. Nếu bạn thấy video này hữu ích và ý nghĩa, hãy giúp chúng tôi lan tỏa thông điệp bằng cách nhấn like để thể hiện sự đồng cảm, bình luận để chia sẻ suy nghĩ của bạn hoặc những bài học bạn tâm đắc nhất. Đăng ký kênh Sống Vui mỗi ngày để không bỏ lỡ những nội dung bổ ích trong tương lai. Mỗi hành động nhỏ bé của bạn hôm nay, một lượt thích, một dòng bình luận hay một lần chia sẻ đều là cách gieo mầm thiện lành và lan tỏa yêu thương đến những người xung quanh. Xin chúc bạn luôn sống an lạc, tỉnh thức và hạnh phúc trên hành trình của riêng mình. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.